luôn. Hôm nay thời tiết vừa mưa xong nên là khá là mát mẻ. Vẫn còn ướt luôn á. Về quê cái là mình có thể bỏ ngay cái khẩu trang ra vì không khí ở đây rất là thoáng mát. Đây là con đường về nhà của tôi. Tôi sẽ đi một đoạn đường đồng nho nhỏ. Cái này rất là nhiều cây lốc kép. Hôm nay trời đang mưa nhỏ nhỏ ấy. Mình đang cảm thấy nó đang mưa. Chuối nó đung đưa siêu mạnh, tưởng đâu là sắp bão. Chú bò đang ăn cỏ. Xin chào, giờ mình và thằng cu này sẽ đi Mứt Na. Rửa gì mà rửa? Chưa mở khóa. Mứt Na. Bạn đi làm hết rồi đấy nhỉ? Chuối này siêu nhiều chuối, nhưng mà không biết là đun đùng này. Hai cây dừa mà không có quả. Còn đây là bà nội. Không quay lắm. Bà đi đâu vậy? Đây là cây bưởi này. Cháu Mứt Na nhé bà, cháu xem có quả na không? Hai quả dừa. Thì mình chỉ thể đi Mứt Na. Và thằng này sẽ cầm. Dạ. Quay vlog. Còn na không? Mứt Na. Đây là một góc trời quen thuộc của mình á. Mỗi lần về quê ấy, thì khoảng này siêu là chill luôn. Đây là hướng mình đón nắng mặt trời này. Ngày mai mình sẽ cố dậy sớm để mà quay cho mọi người bình minh mọc nha. Hôm nay thì hơi nhiều mây, trời khá là trong xanh, nắng không gắt nữa. Mình chill lắm luôn ấy.
Bây giờ mình sẽ đi ngắm hoa sen nha, cùng em trai của mình. Mình sẽ quay ra đằng sau cho mọi người thấy con đường mà mình hay đi bộ ấy. Cái con đường này là con đường mới, cái con đường này là mới làm, chắc cách đây 2 đến 3 năm gì đó thì là nó mới làm thành đường lớn như thế này. Chứ ngày trước ấy thì nó là ruộng đồng và nhiều những cái khác nữa ấy. Nó là ruộng đồng và ao hồ thôi. Đấy, đây này. Bây giờ thì ô tô to và xe máy lưu thông cũng khá là nhiều, cũng không còn được yên bình như ngày trước nữa. Khu xe mà mình muốn ngắm là ở bên này. Bây giờ thì đã là giữa mùa hay là cuối mùa rồi ấy, thế nên là không còn trời hoa mướp này mọi người. Đi qua đây thì hương sen khá là không ngửi, hôm nay thì không ngửi thấy gì vì không có gió.